Sấm Trạng Trình tập 2 Bạch Dân Thi Tập. Phần A. Dục Thức Thánh Nhân Sứ Đa Xuất Ứng Bảo Giang. Dục Thức Thánh Nhân Tính Thị Lam Bảo Trung Tàng. Dục Thức Thánh Nhân Hương Mộc Hạ Liên Đinh Khẩu. Dục Thức Thánh Nhân Diện Tu Tẩm Trương Cứu Kiến. Giang Nam Nhị Thủy Quyện Tại Sơn Vô Hổ Lan. Thất Thập Nhị Hiền Tướng Phò Tá Thánh Quân Dương. Phá Điền Thiên Tử Sức Bất Chiến Tự Nhiên Thành. Tư Tâm Dục Thức Thánh Nhân Diện Lưỡng Biên Bàn Ngạc Tỳ Nhất Khối. Thủ Túc Chánh Dương Tam Lương Tự Kỷ Mão Hoằng Khai Phật Giáng Sinh. Long Vĩ Xà Đầu Khởi Chiến Tranh. Mã Đề Dương Cước Anh Hùng Tận. Dương Tạo Càn Khôn Thay Tan Tành. Khỉ Ngồi Ăn Trái Chờ Gà Đến. Canh Phia Gái Thúc Dục Đầu Gành. Non Sương Sông Lệ Hai Còn Một. Phiển Thủ Minh Dương Ngự Sơn Thành. Phần B. Chừng nào thằng ngốc làm vua, thế gian cạo chọc thầy chùa để râu. Cuộc đời ai dễ biết đâu, yêu tinh gian trá bóp hầu thần tiên. Quan làng ỷ thế ỷ quyền, dân khôn giả dại mới yên phận mình. Mặc ai chia rẽ thị khinh, diệt làng diệt nước làm thinh chớ bàn. Ta tin ta mới đặng an, lựng bàn bè bạn chỉ đàn cho nhau. Diệt người thì mặc người Âu, nghiêng tai giả điếc lắc đầu làm ngơ. Muốn yên mồm lặng như tờ, lựng bàn diệt nước thì khô xác hình. Bở đời quốc thể bù nhìn, quan làng tàn bạo sanh linh tơi bời. Lương dân than khổ đôi nơi, quốc hồn mờ ám hỡi ôi thế quyền. Nước nhà nghiêng ngửa ngửa nghiêng, tham quan hại nước lợi riêng cho mình. Biết chi là ám giới minh, sớm mưa trưa ghét dân tình đời ni. Kim tiền quyền thế tương tri, không quyền không thế người khi ngu đần. Chớ hà hiếp nhớ xiên cần, đến nơi tiên Phật Thánh Thần mới an. Nghèo nàn bỗng chốc giàu sang, đứa ngu đội bạc ra đường dạy khôn. Bở đời toàn lũ vô hồn, khinh khi nhân nghĩa trọng tôn bạc tiền. Dốt ngu đội lốt thánh hiền, mở miệng thì rặt đồ điên một dòng. Chừng nào cây sắt trổ bông, đường đen như mực lạc hồng tai phi. Trung thần ái quốc dễ khi, phản thần mãi quốc nên ghi để đời. Thức thờ quốc sử bỏ gơ, ngay không nhầm lúc dĩ hơi hại mình. Vô quân vô tướng vô binh, trung không nhầm chúa cúng kinh ít gì. Chừng nào lúa mọc trên chì, vôi đi trên giấy hết kỳ đông chu. Trí thờ giả điếc giả ngu, khôn thờ giả dại mà tu lấy mình. Cầm quyền toàn lũ yêu tinh, quan nhiều mãn tháo cùng sinh hại đời. Mua quan bán tước lấy lời, hại dân hại nước coi trời như không. Bì trung cốt nịnh rặt rồng, kết phe kết đảng giết dòng phải ngay. Nầu da sáo thịt ngộ thai, miễn mình béo bở mặc ai ốm gầy. Cáo kia mượn thế hại cày, mẹ cha ưa nịnh ghét bày con ngu. Động tâm thượng đế dạy tu, xuống nhiều tai họa xưng thu sửa lần. Gió sầu mưa thảm cõi trần, thiên lưng địa chấn quân thần nó xem. Canh tân sực nứt mùi hèm, nhâm quý bằng lạnh ngoại binh đem vào. Giáp thờ thấy rõ binh đao, ất niên chiến quả xâm vào tràn lan.
thiên tai chiến sự đa đoan, quốc gia nghiêng ngửa, tham quan hại đời, phản thần bán nước khi trời, gọi rằng trung trực, hỡi ôi thế quyền. Nhật hữu liên sơn, hữu nhật bình, tam giang khí địa, nhụ giang kinh, tứ châu tai lạc, thế châu khổ, ngu dại quần chung, khổ hại mình. Sát dân xung tận cung đình, thiên quai chấn nổ, luật hình ban ra, mười phần chết bảy còn ba, chết hai còn một, mới ra thái bình. Trục kia chọi giới đồng minh, hai sông khô cạn, nhật tinh tỏ ngời, ra quai đánh dẹp mọi nơi, năm châu bốn bể thay phơ chập trùng, mùa đông gió bất lạnh lùng, cua kình chở gọng về cùng lũ dê. Cuộc đời như thể trò hề, nực cười lũ trẻ còn mê lỡ quyền. Sình ương khó nướng xào chiên, quốc gia nghiêng ngửa đảo điên bốn bề. Ra đi thì khó nổi về, xe kia hết bánh thả ghề sông trôi. Chừng nào chợ lớn hết vôi, biển đông cá đặc cuộc đời lao đao. Lò rèn thiếu thép rèn dao, hết đồng đúc đỉnh hết thao bán nồi. Chợ đen vốn một lời mười, gạo châu củi quế lời người than quan. Giải bô sánh giá bằng vàng, kẻ đói người rách lan tràn chợ quê. Tiết trời đánh đổ bông quê, nhân dân phải chịu thảm thê họa sầu. Theo Âu nên phải lo Âu, mấy ai hiểu nghĩa bá di thúc tề. Khỉ đàn vừa gặp lũ dê, Bắc Trung phải chịu thảm thê họa sầu. Đại bàng xung phá đài lầu, ngạc ngư phóng tạc thuyền cầu tan quan. Rồi Nam cũng chịu lầm than, phương Đông ba tỉnh phải mang họa sầu. Trớ chiêu cảnh sắp nhiệm màu, phồn qua đô hội thảm sầu đớn đau. Cuộc đời gặp thiệt cơ cầu, trung thua quyền nịnh tiên hầu quỷ ma. Khỉ đàn gặp cặp mãng xà, trăng tròn thiếu một thì ta xuống trận. Yêu đương cũng phải lạc lầm, sao nơ khói lửa sấm gầm xài môn. Nghèo nàn không có quách chôn, gian tham quyền thế biết hôn lánh rồi. Nhưng mà quả có đâu thôi, bồng con bế cái nổi trôi đầy đàn. Đến hồi quốc giận lâm nàng, chi tiêu ăn mặc cường quan độc quyền, càng ngày càng đảo càng điên. Dân ta như thể đàn chiên đánh dồn, ô hô giống khéo giống khôn. Giai thờ phải trả xác hồn lìa xa, thịt rơ xương nát máu xa. Thầy tăng chẳng chịu ở nhà phù tang, xu cao thế nặng ta mang. Đàn xa mới biết xa đàn nặng cân, thân dậu lánh diệt nương thân. Miên thành xài trấn đến gần bỏ thay, khỉ bày bị một gà khi. Cuộc đời như vậy tham chi mà bòn, gà mừng gặp lúa túc con. Miễn con no dạ mất còn kể chi, cuối năm chiến họa loạn ly, mưa to gió họa hại gì tham quan. Nhân dân khốn khổ đa đoan, mọi điều khốn khổ lại càng bằng hai. Tu hành hiền hậu chết hoài, sai hoa gian trá sống dai chật đàn. Cơ trời định dậy chớ than, tương vong yêu nghiệt hành tàn đáy ư. Đầu sưng gà gái hâm tư, thầy tăng mãn hạn quả trư tiệt kỳ. Thiên cơ mái tạo quyền di, từng quần mái tạo ai thì có hay. Nực cười cho lũ vô tài, tôi chúa chúa hôm mai sở tận. Sưng phân cho đến thu phân, quốc gia điên đảo thần dân rối nùi. Buồn buồn tuổi tuổi vui vui, tiếng thì để tiếng muốn lui lắm lần.
rồi đây bày tỏ trung can. Chờ cho tiên Phật xuống trần trị yêu, văn minh cơ khí đủ điều, cợp đồng gấu sắc phi phiêu thủy hành, phong lưng quả dáng lôi quanh, kết phe lập đảng tranh giành thế ni, năm châu nổi sóng một khi, chuồng bay khói tỏ tử thi như bèo, mưa dầu nắng lửa sấm reo, hai loài sâu xé quả gieo dân lành, đảng dân đại bại tan tành, cầu cùng đảng cộng ra tranh chiến cùng, tu binh mãi mã chiêu hùng, núp lưng đảng cộng trung hưng nước nhà. Rồi sau sanh sự bất hòa, lại cùng đảng cộng can qua chiến trường, non cao bể cả đôi đường, phân ranh biên giới tỏ tường mở an, vần hồng gọi khắp bốn phương, tây phương cuốn gió tìm đàn đào dông, bập bồng tần quốc bập bồng, là nơi chiến địa huyết hồng tràn lan, hải hồ rửa máu nghỉ an, tiền Âu hậu Á thiên hoàng định thu, thân gà dạ khỉ đáy trừ, thì là ngọn lửa mới thu dịu dần, kỳ phan thay đổi cuộc trần, chó kia gặp chủ nó cần sủa tru, quân minh dân sự ôn nhu, heo kia thông thả ngao du đầy đàn, chuột mừng gặp cảnh bình an, trâu kia thông thả nghênh ngang đồn điền, cọp rài làm chúa lâm tuyền, quân thần cộng lạc miên miên cũ trường.